Hello các bạn, trên fanpage của thầy cũng như các bạn ở lớp IELTS. Hôm nay theo kế hoạch thầy sẽ ghi video để cùng đọc với các bạn bài đọc số 3 trên tạp chí National Geographic. Bài đọc hôm nay khá là thú vị. Bài đọc hôm nay với tiêu đề là liệu chúng ta có thể trì hoãn cái chết, hoặc là ý là liệu chúng ta có thể kéo dài sự sống nhờ những tiến bộ của khoa học công nghệ hay không. Bài đọc khá là thú vị và bài đọc sẽ thuộc về chủ đề science. Bây giờ thầy sẽ giới thiệu với các bạn cái bài đọc này nhé. Bây giờ let me see. Cho các bạn trở thành một chút. Đây là bài đọc trên trang của National Geographic. Khi mà thầy post bài thầy sẽ có kèm theo cái link này để cho các bạn có thể là về sau các bạn có thể đọc phần tiếng Anh 100% ở trên cái link này. Bài đọc này, đây chủ đề của nó là Can we delay death with tech, có nghĩa là technology, the advances hold promise, những tiến bộ của khoa học công nghệ cho chúng ta cái niềm hy vọng là có thể được. Và bài đọc này thì trên trang họ thông báo là với một người đọc bình thường, một người bản ngữ họ sẽ đọc hết 8 phút. Còn lại là chúng ta đọc hết bao nhiêu thì tùy thuộc vào cái trình độ tiếng Anh rồi trình độ từ vựng của các bạn. Bây giờ thì thầy sẽ vào trên cái app THUA của thầy. Thầy load cái bài đọc này lên và sẽ cùng đọc với các bạn. Cái ưu điểm của cái app THUA này có nghĩa là nó có cái phần dịch tiếng Việt cho các bạn đấy. Nó sẽ có cái phần dịch tiếng Việt cho các bạn để cho các bạn làm sao nhỉ, để cho các bạn theo dõi cho nó dễ. Và những cái buổi ban đầu của các bạn ấy, các bạn sẽ cảm thấy không thấy quá khó khăn. Thì đấy là một trong những cái mà thầy muốn các bạn sử dụng đồng hành cùng với thầy khi thực hiện đọc bài báo khoa học trên trang của tạp chí National Geographic. Bây giờ mình sẽ nghe từng câu một các bạn. Can we delay death with tech? These advances hold promise. Đây mình sang đoạn số 2 nào. 3D printed organs, handheld ultrasounds, nanobots that crawl your blood vessels to destroy plaque. This is the not so distant future of medicine. Ý họ nói là những cái công nghệ có thể là kéo dài cái sự sống của chúng ta, thì đó không phải là một trong những cái gì đó không phải là một tương lai quá xa, được chưa? You already have a good idea of how a heart attack happens. Plaque builds up in the walls of your arteries, acting like a roadblock as it narrows those pathways and disrupting blood flow. Ultimately, the arteries narrow so much that the heart can't get enough blood. Oxygen is cut off, resulting in a heart attack or stroke. Cái từ này cũng khá là hay các bạn. Họ nói về nguyên nhân về chúng ta bị cái cơn đau tim. Đoạn tiếp theo các bạn. We have a number of ways to treat heart attacks, by clearing or rerouting the arteries through stents or bypasses. But those methods come with a heavy cost: catheterization, open heart surgery, extensive rehab, a compromised circulatory system. But new technologies, such as plaque-removing nanobots, are being discovered that will ultimately help us to live longer, healthier lives. Đoạn này họ nói về những cái công nghệ, những cái nhược điểm của công nghệ hiện tại, và họ nói về những cái ưu điểm của công nghệ trong tương lai. Đó là cái nanobots. Here are a few in development and in our future. Organ or tissue regeneration. Trong tương lai thì chúng ta có thể gọi là regenerate, hoặc là gọi là organ or tissue regeneration. Sorry các bạn. Chúng ta có thể tái tạo được các bộ phận của cơ thể cũng như là các mô. A Harvard professor is working on a technique that would allow the ACL, a ligament in the knee, to heal on its own, rather than via replacement with a tendon from another person or animal, or from another part of your body. Họ nói là một giáo sư ở trường đại học Harvard thì đang đang nghiên cứu một cái kỹ thuật để có thể là tự lành ấy, để làm sao tự lành ở đầu gối, thay vì chúng ta phải thay thế bằng cái gân của người khác hoặc là của động vật hoặc từ bộ phận khác của cơ thể. This technique involves inserting an hourglass-shaped sponge filled with the patient's blood and growth factors and reactivated stem cells to act as a bridge between the two torn pieces. The bridge parts grow and reconnect the tear, so you don't have to go through an intrusive repair using other soft tissue.
Được chưa? Họ nói về cái ưu điểm của cái kỹ thuật đó. The implications here go beyond simply improving sports performance. The procedure might also help reduce the incidence of later life arthritis that often follows current ACL repairs. Cái bệnh này bệnh viêm khớp các bạn. Rồi. Artificial organs. We may be inching closer to what might be considered the gold standard of longevity advances, a genetically regenerated heart or artificial heart. Researchers at the Cleveland Clinic believe that if they had unlimited dollars, they could be less than 3 years away from growing a heart and inserting it into humans. Okay. We're already sort of seeing this happen with the work on 3D printed organs, producing mechanisms and materials that can function like tissue, even lung-like tissues, which develop COVID-19 like real lungs do and so can be used to study potential treatments and antivirals. An Australian company recently developed a robotic device that prints a person's own skin cells, which could be used to repair skin damage from wounds or burns. Có nghĩa là họ có thể tạo ra các bộ phận của cơ thể người dựa trên công nghệ in 3D, và họ lấy ví dụ một công ty của Úc gần đây đã phát triển ra một cái thiết bị robot mà có thể in cái tế bào da người, và cái tế bào đó có thể sử dụng để làm lành, để gọi là chữa cái tổn thương da do việc bị thương hoặc là do mình bị bỏng. Very interesting các bạn, rất là thú vị. Just imagine a computer code for all your body parts stored in the cloud, and you could use that information to create 3D printed versions that could be swapped in as necessary. Cut that bone cancer out and replace the bone in question with a new version of equal shape, size, and strength and with the same connections to ligaments, joints, and other bones. That could be possible within 10 years. Họ nói là mình có thể ví, những cái đó có thể ví như là những cái dòng code của máy tính, thì những bộ phận của cơ thể thì có thể được lưu ở trên một cái đám mây, lưu trên một cái đám mây, và bạn có thể sử dụng những cái thông tin đó để tạo ra một cái bản 3D, bản in 3D của các bộ phận đó, mà mình có thể thay thế khi cần thiết. Được chưa? Ví dụ như mình có thể cắt bỏ những cái xương mà bị ung thư và thay thế bởi những cái đoạn xương bằng một cái version mới từ công nghệ in 3D với kích thước, với hình dáng, kích thước và độ cứng đó, được chưa? Hoặc là sức mạnh giống như cái bản gốc, và nó có thể tạo những cái kết nối với cái dây chằng, các khớp xương và những cái xương khác. Được chưa? Các bạn nhớ chứ này. Và họ nói rằng điều đó thì sẽ trở thành hiện thực trong vòng 10 năm tới. Very impressive. Rất là ấn tượng các bạn. Protein manipulation. What if you could engineer an organ or body part to regrow, or could manipulate the way the body normally works? In Korea, for example, researchers are testing anti-aging drugs that alter the activity of proteins in roundworm cells. They work by telling the body to convert sugar into energy when cellular energy is running low. The lucky worms got a lifespan boost with this technology. Họ nói là chúng ta có thể thay đổi cái protein. Ví dụ họ lấy một cái công, tức là những nhà nghiên cứu Hàn Quốc đang thử nghiệm cái thuốc chống lão hóa. Cái thuốc đó có thể thay đổi cái hoạt động của protein hoạt động trong cái tế bào, roundworm trong tế bào của con giun, được chưa? Và họ có thể chuyển đổi, được chưa? They work by telling the body to convert sugar into energy, có nghĩa là bằng cách là nói cho cơ thể chuyển đổi từ cái đường sang cái năng lượng khi mà cái năng lượng của tế bào bị thiếu hụt, vân vân. Thì các bạn và bằng cái công nghệ đó thì họ thấy rằng là họ có thể cải thiện cái tuổi thọ, được chưa? Với cái công nghệ đó thì họ có thể cải thiện được cái tuổi thọ. Rồi mình sẽ đọc tiếp các lớp. Fix-it tools. A good way to think about how technological advances can benefit longevity is to consider how far we've come in the area of heart valves, which wear out over time.
About 10% of people 85 to 95 years of age, and more for people older, will have to have valves repaired or replaced, while 25% of people over 65 already have some kind of change in the function of the valves. Họ nói về cái van tim của mình các bạn, nó sẽ cái tỷ lệ số người khi mà người về già đấy thì những cái van tim đấy cần phải thay thế hoặc là phải sửa chữa, và có những cái tỷ lệ người nhất định trên 65 tuổi phải thay đổi cái tính năng, cái chức năng của van tim. Bây giờ mình tiếp tục nha. The procedure to replace valves used to involve open heart surgery, which, because it required stopping the heart and using a pump to circulate your blood, carried grave risk. 6 months after open heart valve surgery, 17% of patients had a decline in mental function. Họ nói là cái quy trình mà để thay thế van tim thì thường thì chúng ta sẽ phải mổ tim hở, và cái điều đó thì nó sẽ liên quan đến việc là dừng tim, và mình sẽ phải dùng cái công nghệ bơm ấy, mình sẽ phải dùng công nghệ bơm để tạo cái tuần hoàn máu, và nó sẽ mang lại nhiều cái rủi ro. Và sau 6 tháng mổ tim hở thì 17% bệnh nhân sẽ có cái chiều hướng suy giảm về chức năng và tinh thần, có nghĩa là tâm thần. Được chưa? Các bạn đọc tiếp. Today, minimally invasive surgery can replace a valve by feeding it into the heart through a blood vessel. Granted, it's still heart surgery, so it's still serious, but this common procedure allows a much faster recovery period. Và này họ nói về cái công nghệ mới, có cái công nghệ mới thì xâm lấn ít hơn, là cái công nghệ mổ tim hở ở phía trên, bằng cách là họ sẽ đưa cái van tim thông qua cái mạch máu. Họ cũng thú nhận rằng là cái cách mà đưa van tim qua cái mạch máu này cũng rất là nghiêm trọng, nhưng mà nó có cái ưu điểm đó là cái thời gian mà hồi phục thì nhanh hơn. Đấy là nội dung của cái đoạn này. We'll need to replace many more valves if people live 20 to 30 years longer, so it's good news that the science of replacement seems to be getting ahead of our aging. Sẽ nói là nếu như mình muốn sống có cái tuổi thọ nhiều hơn bây giờ, khoảng 20 năm đến 30 năm, thì mình sẽ phải thay thế cái van tim nhiều hơn nữa. Nhưng mà rất là may là công nghệ để thay thế van tim thì đi trước thời đại. Chưa? High-tech toys. Rồi. Artificial intelligence, virtual reality, updated technology, improved data collection, and the like will also be game changers in how we think about our health and what we can do. We already have apps that can connect us to doctors for immediate consultations, telemedicine, essential during the COVID-19 shutdown. These apps allow remote medical care, which was previously impossible. Đoạn này họ nói về cái tiến bộ của công nghệ, ví dụ như là trí tuệ nhân tạo, thực tế ảo. Những công nghệ mới thì giúp cho chúng ta có những cái dữ liệu, và những cái dữ liệu đó nó trở thành một trong những cái yếu tố thay đổi cuộc chơi, thay đổi cái cách chúng ta suy nghĩ về sức khỏe, cái cách chúng ta có thể làm gì với sức khỏe của chúng ta. Và họ lấy ví dụ của COVID-19 này, họ lấy về cái công nghệ telemedicine. Telemedicine có nghĩa là bạn ngồi từ xa nhưng mà bạn có thể gặp các chuyên gia về y tế để có thể tư vấn cho các bạn trong những cái trường hợp mà khẩn cấp. But what happens when next-gen technology takes hold? Better collection of data could lead to better development of drugs. Wearable technology could not just track what you've done, but predict your future. Artificial intelligence could predict that a valve will wear out before it causes you any problem. More accessible diagnostics could mean delaying problems down the road. Họ nói ở đây đó là technology thì có thể làm được gì. Ví dụ như là nếu như mình có cái dữ liệu tốt hơn thì mình cũng sẽ phát triển được cái thuốc được tốt hơn. Tiếp theo đó là những cái công nghệ mà mang theo trên người các bạn. Thường là các bạn cũng biết, ví dụ như là fitness watch là một trong những cái công nghệ về sức khỏe. Mình đeo để mình theo dõi các tham số sức khỏe của mình, nhịp tim, hơi thở, oxy trong máu, vân vân. Thì những cái họ nói là cái công nghệ đấy thì không chỉ giúp cho chúng ta đo được cái thông tin về sức khỏe hiện tại, mà nó có thể giúp cho chúng ta có thể tiên đoán được cái tương lai. Và công nghệ trí tuệ nhân tạo có thể dự đoán được khi nào cái van tim của chúng ta nó bị bào mòn, và trước khi nó bị có thể là cái việc mòn của van tim đấy nó gây ra cái vấn đề sức khỏe, thì để cho chúng ta có thể chẩn đoán và làm sao có thể trì hoãn, được chưa, làm chậm cái những cái
gọi là gì nhỉ, những cái ảnh hưởng tiêu cực đến sức khỏe dựa trên cái thông tin về dữ liệu. Câu tiếp theo, đoạn tiếp theo các bạn. A Yale genetics researcher has developed a handheld ultrasound device. While it doesn't quite have the high definition of the $100,000 ultrasound machine, the $2,000 device could make scanning easy and common for wellness visits. Such scanning should help doctors know on whom to push prevention or who to motivate to make healthier choices. Họ lấy ví dụ là những nhà nghiên cứu về di truyền học của Đại học Yale đã có thể phát triển một cái thiết bị cầm tay bằng siêu âm. Nó chỉ giá có $2.000 chứ không phải $100.000, mà cái thiết bị đó có thể quét những cái easy and common, tức là những cái bệnh thông thường, những cái việc thông thường cho những cái bệnh nhân đến khám sức khỏe. Và cái việc quét đó thì giúp cho bác sĩ biết được xem là những bệnh nhân nào cần phải thúc đẩy cái quá trình phòng chống, và bệnh nhân nào thì chỉ ở mức độ là khuyến khích hoặc là khuyến nghị việc lựa chọn lối sống khỏe mạnh hơn, gọi là lối sống lành mạnh hơn, được chưa? Delaying death for sale. We will see explosive growth in all corners of the tech industry. A recent report from CNBC said that the delaying death market is expected to grow to $600 billion, with emphasis on such things as big data, artificial intelligence, gene editing, food engineering, and cure diseases medications, called moonshot medicine. Họ nói về cái giá trị kinh tế của cái công nghệ gọi là delaying death, được chưa? Có giá trị khoảng 600 tỷ đô la Mỹ, theo báo cáo của đài truyền hình CNBC. Bây giờ mình sẽ xem đoạn này. And while the initial costs of these delaying death breakthroughs will be high, as with past innovations, their real cost will fall rapidly over time. What was once science fiction becomes an expensive reality, then ultimately an easily affordable, widespread practice. Họ nói là những công nghệ đột phá như thế này thường thì nó sẽ có cái giá thành cao ở giai đoạn ban đầu, nhưng mà lịch sử đã chứng minh là giá thành sẽ giảm rất là mạnh, và những cái điều mà chúng ta tưởng là chỉ là khoa học viễn tưởng sẽ trở thành một cái thực tế đắt đỏ, nhưng mà sau đó thì nó cũng trở nên vừa sức với rất là nhiều người, và nó trở thành phổ cập cũng được. These changes will extend our healthy lifespan, improve the quality of life from middle age onward, and most likely at least double our prime years. We may not end up with one magic pill or one-stop shop for living younger longer, but all of these advances combined will contribute to a 360-degree approach to longevity. Nói tóm lại là những cái thay đổi về công nghệ đó thì sẽ kéo dài cái đời sống và cái tuổi thọ khỏe mạnh của chúng ta, và cải thiện cái chất lượng cuộc sống, và tăng gấp đôi cái thời kỳ sung mãn của một con người. Đại loại là như vậy. Bây giờ mình sẽ đọc nốt đoạn cuối các bạn. You never know what new technology or which new development will be the one that will save or change your life, and help you be younger today and down the road. Đó là toàn bộ cái bài đọc ngày hôm nay. Hy vọng là các bạn sẽ cảm thấy thú vị và các bạn sẽ học được nhiều từ vựng. Có những cái từ vựng thể highlight cho các bạn. Nếu các bạn cảm thấy rằng là nó mới với các bạn thì các bạn sẽ lưu lại và lưu vào sổ tay học từ vựng của các bạn và học đọc đi đọc lại, được chưa? Thầy lưu ý này, sau khi các bạn xem xong một vòng như thế này, các bạn sẽ phải bật lại video và chỉ nhìn vào bên tay trái phần tiếng Anh khi audio nói những cái đoạn văn đó, xem là các bạn có thể xử lý, các bạn có thể là hiểu được cái thông tin trực tiếp từ tiếng Anh hay không. Nếu cần thì các bạn vẫn cứ nhìn sang cái phần tiếng Việt ở bên tay phải, nhưng mà nghe đi nghe lại cho đến khi mà các bạn chủ động chỉ cần nghe phần tiếng Anh. Sau đó thì trên cái link của cái post này á, thì mình sẽ có cái link bài gốc, link của cái bài gốc á, thì các bạn sang trang đó các bạn đọc 100% bằng tiếng Anh. Các bạn cứ làm như vậy thì thầy nghĩ chỉ một thời gian ngắn nữa cái phần đọc của các bạn sẽ tiến bộ rất là nhiều. Hy vọng là các bạn thích cái video này và theo dõi fanpage, và mỗi một tuần thì mình sẽ học đọc 3 bài ha các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào bài đọc lần tới. Bye bye.